Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hàn Lập, Lữ Lạc và Mộ Phái Linh đang trên đường đến đại hội giao dịch Thiên Thành thì bất ngờ đụng độ lão quái Nam Lũng Hầu. Vừa thấy Hàn Lập, lão hầu đã lên tiếng nói: "Mới tiến vào Nguyên Anh kỳ ư, không biết thần thông thế nào, cho bổn hầu xem qua được không?" Lữ Lạc nghe vậy, mặt biến sắc, ông vội vàng giảng hòa, nói Hàn sư đệ mới kết Nguyên Anh vài năm, sao làm đối thủ của một Nguyên Anh trung kỳ như ngài được. Nhưng Nam Lũng Hầu không chịu, lão quả quyết nói: "Yên tâm, bổn hầu không cậy lớn yếp nhỏ, chỉ dùng thân thức so đấu một lúc thôi." Vừa rồi thấy thân thức Hàn đạo hữu không kém, không giống tu sĩ mới kết anh chút nào. Nghe một lời này, Lữ Lạc cố gắng từ chối lần nữa, ngỏ ý nói tỉ thí rất nguy hiểm. Thế nhưng Nam Lũng Hầu chỉ cười lạnh, lão bắt đầu lập bài, thanh âm lạnh giọng vang lên nói: "Hừ, ngươi gấp làm gì? Mà nếu Hàn đạo hữu cự tuyệt ý tốt của ta, nơi này còn cách Thiên Thành ngàn dặm, hình như có thể áp dụng quy tắc cường hành giao dịch." Lúc bấy giờ, Lữ Lạc trưởng lão nghe 4 chữ này thì cảm thấy nguy hiểm tột độ, mà Nam Lũng Hầu không vòng vo nữa, lão chỉ thẳng vào mặt Mộ Phái Linh rồi nói: "Ta thấy Mộ cô nương này rất được Hàn đạo hữu yêu mến, ta cũng có 2 ái thiếp, hay là dùng các nàng đổi lấy thiếp của Hàn đạo hữu, nếu không muốn giao dịch thì cùng ta so đấu thần thức. Thắng ta chẳng những giữ được thị thiếp mà ái thiếp của ta cũng thuộc về ngươi." Mộ Phái Linh nghe xong, khuôn mặt lập tức trắng bệch. Thấy vậy, Hàn Lập vẫn bình tĩnh, hắn quay sang Lữ Lạc nghi vấn hỏi: "Cường hành giao dịch là cái gì? Lữ sư huynh giải thích một chút được không?" Lữ Lạc hít vào một hơi thật sâu rồi lên tiếng giải thích nhanh. Đây là quy định cho tu sĩ Nguyên Anh ở khu vực ngoài thành, nếu một bên muốn giao dịch đồ vật mà bên kia từ chối, có thể dùng tu vi để giải quyết tranh chấp. Thắng lấy được đồ, thua thì mất đồ, nhưng không được ra tay hạ sát người của đối phương. Vấn đề là thị thiếp cũng bị coi là đồ vật có thể giao dịch. Mộ Phái Linh nghe đến đây thì hoàn toàn tuyệt vọng, vì nếu bị đổi đi, nàng chắc chắn không thể bảo toàn tấm thân xử nữ như khi ở bên Hàn Lập. Thấy Hàn Lập chưa chịu đồng ý, Nam Lũng Hầu cao giọng ép tới: "Thế nào, Hàn đạo hữu, đáp ứng giao dịch hay tỉ thí rồi sau đó giao dịch?" Lúc này đây, không khí vô cùng căng thẳng. Trước tình hình ấy, Hàn Lập đột nhiên cười lớn nói: "Tỉ thí thần thức cũng không có gì, nhưng mà nếu tại hạ may mắn thắng, ta không muốn tiếp thân của quân hầu, chỉ muốn biết lý do chân chính của việc tỉ thí này, đừng có nói là ngài nhìn trúng thị thiếp của tại hạ." Nghe hắn nói vậy, Nam Lũng Hầu trầm mặc một lúc rồi gật đầu đáp: "Tốt, bổn hầu đáp ứng." Lời vừa dứt, hai người lập tức bay lên trời cao. Khi đã đứng đối diện nhau, Nam Lũng Hầu nói thẳng: "Muốn biết nguyên nhân, trừ khi thần thức ngươi mạnh hơn ta, có điều Nguyên Anh sơ kỳ làm sao so được với Nguyên Anh trung kỳ." Bỏ ngoài tai mấy lời dọa dẫm của đối phương, Hàn Lập không nói nhiều, lập tức phóng thần thức ra ngoài. Cảm nhận được uy áp phóng tới, Nam Lũng Hầu hét lớn: "Đến hay lắm!" Dứt lời, thần thức của lão cũng liền phóng ra. Rất nhanh, hai luồng sức mạnh vô hình va chạm dữ dội, tạo ra một cơn gió lốc ngay giữa không trung. Nam Lũng Hầu thấy vậy vô cùng kinh ngạc, lão lập tức tăng lực, tiếng xé gió vang lên bạo liệt, cú va chạm mạnh đến mức tạo ra thần thức hóa hình. Chứng kiến một màn này, Lữ Lạc thất thanh kêu lên: "Thần thức hóa hình, Hàn sư đệ sao có thể có thần thức cường đại như vậy? Đây là thần thông của Nguyên Anh trung kỳ mà." Lữ trưởng lão đoán rằng công pháp của Hàn Lập chuyên về thần thức, nhưng vẫn lo lắng vì Nam Lũng Hầu đã ở đỉnh phong trung kỳ. Trên trời, cơn lốc bùng nổ, biến thành một trận bão màu trắng quét về bốn phía. Lữ Lạc phải lập tức tung vòng bảo hộ che chắn cho Mộ Phái Linh. Bên phía Nam Lũng Hầu, đám hộ vệ Dư Khiên chống đỡ, nhưng kim quang vỡ tan, nhiều thị nữ yếu ớt lập tức bị chấn động, ôm đầu kêu thảm, thất khiếu chảy máu. Nam Lũng Hầu phải ra tay bảo vệ thuộc hạ. Lão nhìn Hàn Lập ở phía đối diện vẫn bình yên vô sự, trong lòng kinh ngạc không thôi, nhận ra thần thức đối phương không hề thua mình. Đúng lúc này, Hàn Lập bình thản lên tiếng: "Tỉ thí dừng lại ở đây thôi, nếu còn tiếp tục, sợ là Hàn mỗ không có khả năng đón nhận." Nghe vậy, Nam Lũng Hầu lập tức tìm cớ rút lui, lão khách khí nói: "Ha ha, Hàn đạo hữu nói quá rồi, thần thức đạo hữu tuyệt không kém ta, tỉ thí dừng ở đây cũng tốt." Sau khi trận đấu kết thúc, Nam Lũng Hầu giữ lời, dùng mật ngữ truyền âm cho Hàn Lập: "Đúng như ngươi đoán, ta có mục đích khác, sự tình trọng đại, nơi này không tiện nói." Lão ném cho Hàn Lập một cái ngọc giản rồi tiếp tục truyền âm: "Đây là bản đồ, giao dịch hội bắt đầu vào thứ Tư, đạo hữu theo bản đồ đó đến tụ hội, bổn hầu sẽ giới thiệu vài vị đạo hữu khác, còn chia sẻ một chuyện vô cùng hữu ích với đạo hữu." Nói xong, Nam Lũng Hầu bay về xe, dẫn đầu đoàn người rời đi, hoàn toàn bơ đẹp Lữ Lạc trưởng lão. Ngay sau đó, Hàn Lập cũng bình thản bay trở về. Mộ Phái Linh thấy hắn đại triển thần uy, ánh mắt nhìn hắn không khỏi khác xưa, vội vàng ân cần hỏi thăm. Ở bên cạnh, Lữ Lạc cũng mừng rỡ vì thấy thực lực thật sự của sư đệ. Không để lão hỏi thêm, Hàn Lập chủ động nói: "Chúng ta cũng nên đi thôi, trận động tĩnh mới rồi sợ là đưa đến không ít tu sĩ." Dứt lời, cả ba lập tức lên đường hướng về Thiên Thành. Đến đây thì cũng hết tập 168 Phàm Nhân Tu Tiên. Liệu rằng diễn biến tiếp theo còn gì hấp dẫn? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.